Người Long An xin chào các bạn, ở mỗi quốc gia khác nhau. Chợ là một điểm văn hóa mà không nơi nào có thể giống nơi nào. Mỗi khu chợ đều có những phương thức hoạt động và mặt hàng buôn bán khác nhau. Tuy nhiên có nhiều khu chợ buôn bán nhiều mặt hàng mà nghe đến có lẽ sẽ khiến bạn bỏ của chạy lấy người, như ngôi chợ với hàng vạn những cái đầu lâu động vật, bùa ngải và những thứ nước tà ma. Hay chợ côn trùng đáng sợ của anh bạn láng giềng nước ta. Có nhiều khu chợ lạ lùng và kỳ bí đến mức bạn không được nói chuyện mà chỉ có thể dùng ám hiệu để tương tác với người kế bên. Còn rất nhiều ngôi chợ bí ẩn mà ít ai biết đến trên thế giới. Hãy cùng người Long An khám phá hết bí ẩn 9 khu chợ đáng sợ mà 99% chúng ta chưa nghe nói đến bao giờ nha. 1. Chợ tà thuật Togo. Theo bạn, các loại pháp thuật và bùa chú có thực sự tồn tại và ứng nghiệm hay không? Chia sẻ suy nghĩ của mình xuống phần bình luận bên dưới nha. Trên thế giới, có rất nhiều nơi tin vào sự linh ứng của pháp thuật và bùa chú, và cũng có nhiều nơi buôn bán các lá bùa, tượng thờ lớn trên khắp Nam Châu, nhưng khu lớn nhất và đáng sợ nhất có lẽ phải kể đến chợ At-os-se-qua-Freti ở Togo, Tây Phi. Bước vào khu chợ, bạn sẽ cảm thấy như mình đang trên đường bước xuống địa ngục. Những người yếu tim có lẽ sẽ ngất lên, ngất xuống khi nhìn thấy hàng trăm cái xương đầu của động vật đang nhìn về phía mình, thậm chí là nhiều cái vẫn còn da. Với niềm tin vào pháp thuật cực đại, những người buôn bán còn cung cấp những loại bùa ngải với công dụng như sinh con, đậu thi tuyển hay làm giàu. Họ cho biết nếu bạn đang thiếu bất kỳ nguyên liệu nào để làm bùa ngải, hãy đến với khu chợ này, bạn sẽ có đa dạng đủ các thứ đồ. 2. Chợ Hargeisa. Tiền được bó thành cọc để bán. Bạn đã nghe bao giờ chưa? Đến với Somaliland, một đất nước không hề có trên bản đồ, người dân nơi đây không có gì ngoài tiền và tiền. Thậm chí là nhiều đến mức mà dù có rơi mất đâu đó vài tờ thì họ chẳng buồn nhặt lại, do nền kinh tế không phát triển, đồng tiền xi linh của đất nước này trượt dốc thảm hại, khiến người dân tìm cách để đổi sang các đồng ngoại tệ khác. Điều đó khiến cho nơi đây có được một khu chợ duy nhất trên thế giới với mặt hàng là tiền. Và tại ngôi chợ Hargeisa, các cọc tiền được chất thành đống, nằm la liệt khắp nẻo đường. Người dân thường dùng các loại xe đẩy, xe thồ để chở tiền ra chợ bán. Họ thường bán chúng theo từng cọc, chứ chả ai xé lẻ từng tờ mà bán. Với những du khách muốn mua, họ sẽ bán 7.500 đồng xi linh để đổi lấy $1. Điều đó tương đương với việc nếu bạn muốn đổi $100, bạn sẽ đem bao tải để hốt tiền về. Ngoài đô la, họ cũng đổi nhiều loại tiền tệ quốc tế khác. Người ta đi du lịch chỉ đổi được vài tờ tiền về làm kỷ niệm, thì ở đây mà đổi thì có khi phát cả làng còn chưa hết. 3. Chợ Cô Dâu ở Bulgaria. Ít ai nghĩ ở khung trời châu Âu hiện đại lại có ngôi chợ độc đáo này. Các anh chàng độc thân chắc chắn phải xem hết phần này nha. Với bộ phận người Runa ở Bulgaria, chợ Cô Dâu hình thành và duy trì trong nhiều thế kỷ trước, được tổ chức 4 lần trong một năm. Các cô gái sẽ mặc những bộ quần áo có thể khoe lên nét đẹp hình thể của mình, đứng trên sàn và chờ các anh ra giá. Một cô dâu thông thường sẽ có giá từ 3.000 đến 6.000 đô la, tương đương với 70 đến 140 triệu đồng. Đặc biệt là các cô gái xinh đẹp thì giá càng cao. Ngày trước các cô bé khi chưa đủ tuổi sẽ được gia đình đưa đến phiên chợ để bán, hay gặp phải những người chồng bạo lực vì không được lựa chọn. Tuy nhiên ngày nay đã có nhiều sự thay đổi về cách buôn bán này. Các cô gái sẽ không còn đứng một mình trên sàn chờ ra giá, mà họ có thể chủ động tìm kiếm những người đàn ông mà họ cảm thấy ưng ý, giao lưu và tìm hiểu lẫn nhau. Cả hai bên gia đình cũng có mặt tại phiên chợ. Nếu hai bên hài lòng và chấp nhận, họ sẽ cùng nhau thảo luận về mức giá, và cặp đôi cùng nhau nhảy lên nóc ô tô để làm bằng chứng xác nhận, nhanh chân đến kiếm vợ thôi. Các anh chàng độc thân. 4. Chợ phù thủy Bolivia. Nếu dạo quanh khu chợ tà thuật Togo mà chưa tìm thấy thứ đồ ưng ý, bạn có thể tìm đến khu chợ Bolivia này. Nơi đây có tất cả những nguyên liệu cho bất cứ một công thức hắc ám nào, từ xác động vật khô cho đến thuốc kích thích, thuốc điều chế. Một trong những mặt hàng bán chạy nhất chính là bào thai lạc đà khô. Theo đó, khi chôn xác thai nhi lạc đà xuống đất, nó sẽ giúp chủ nhà có cuộc sống thịnh vượng, làm ăn phát đạt. Một trong những lý do mà nơi đây được gọi là chợ phù thủy chính là do trang phục của người bán hàng. Họ luôn mặc trên mình một bộ đồ rực rỡ dài đến mắt cá chân, kèm theo đó là chiếc mũ quả dưa. Bộ trang phục thường gắn liền với hình ảnh của những phù thủy ngày xưa ở vùng đất này. 5. Chợ im lặng. Đi chợ mà chẳng cần mở miệng nghe thì có lẽ vô lý nha, vì trước nay chợ luôn gắn liền với hình ảnh ồn ào, trả giá từ các khu hàng. Nhưng đến với khu chợ kỳ lạ ở phía tây Sumatra của Indonesia, bạn sẽ chẳng phải tốn nước bọt để làm điều đó. Nơi đây cung cấp các mặt hàng gia súc, gia cầm như bò, gà, trâu để chốt giá. Chắc chắn họ không dùng
thần giao cách cảm hay giác quan thứ 6 nào cả, mà thay vào đó là dùng ký hiệu của bàn tay. Những ký hiệu này được gọi là marosat, được thực hiện dưới một tấm vải hoặc khăn, nhằm đưa ra mức giá mua bán mà không nhiều người biết. Nếu muốn trải nghiệm khu chợ này, bạn có thể đến đây vào ngày thứ 3 hàng tuần. 6. Chợ vàng Go Súp. Nghe đến chợ vàng thì ắt hẳn bạn cũng đoán được phần nào ngôi chợ này ở đâu. Go Súp chính là khu chợ bán vàng nổi tiếng tại Dubai. Nếu tính trọng lượng, cả khu chợ trên 1 km này phải chứa đến hơn chục tấn vàng. Dọc theo con đường trong chợ, bạn sẽ phải chói mắt với hàng vạn món đồ được trưng bày chồng chất trong các tủ đựng. Ngoài các loại trang sức với đủ loại kích cỡ từ nhỏ đến lớn, khu chợ này còn bán rất nhiều mặt hàng khác bằng vàng như ly, chén, dĩa, đến cả quần áo cũng có thể làm bằng vàng. Vàng ở nơi này đa phần đều là loại vàng chất lượng 24K, ít nhất cũng là 18K, chứ không thấp hơn. Tuy nhiên, so với những nơi khác, vàng ở khu chợ này có giá bán thấp hơn nơi khác đến 20%. Thậm chí nếu biết trả giá, bạn có thể mua một món đồ vàng với giá trị chỉ bằng 30% giá trị ban đầu. Đó là chưa kể vào những khoảng thời gian lễ hội mua sắm. Chỉ cần bạn mua vàng ở đây, bạn sẽ nhận được thêm nhiều phần quà giá trị. Để đảm bảo cho an toàn cho các cửa hàng cũng như du khách đến mua sắm, các lực lượng cảnh sát luôn đi tuần tra xung quanh. Hệ thống camera của khu chợ cũng được lắp khắp nẻo đường, nhằm chắc chắn xử lý tình huống bất ngờ trong thời gian nhanh nhất. 7. Chợ chim Kfarosi. Sống tại Afghanistan, người dân luôn phải ám ảnh và tâm lý đè nặng bởi chiến tranh trong hàng thập kỷ. Để giải tỏa tình trạng căng thẳng đó, người dân ở đây đã nuôi chim như một hình thức xả stress. Cảm giác khi được nghe chim hót cùng sự bận rộn khi chăm sóc chim khiến nhiều người cảm thấy yêu đời và hạnh phúc. Để lựa chọn những con chim ưng ý, người tại Afghanistan sẽ tìm đến khu chợ Kfarosi. Đây là khu chợ chim nổi tiếng ở thủ đô Kabul, nơi luôn tấp nập người qua lại cùng những chiếc lồng chim được treo đầy khắp chợ. Đa số chim đều được bất hoặc mua tại Afghanistan, số khác thì được nhập từ những nước lân cận. Ngoài chim chóc, chợ Kfarosi cũng bán những con gà Gochuaya. Đây là giống gà có màu lông xám đỏ, viền đen từ cổ lên mắt. Đây là giống gà mà người dân Afghanistan rất thích nuôi để tham gia các cuộc chợ gà. 8. Chợ hôn nhân Thượng Hải. Từ xưa, nhiều cuộc hôn nhân dựa trên sự mai mối đã được diễn ra. Điều này giúp cho các bậc cha mẹ tìm cho con cái của mình những người bạn đời môn đăng, hộ đối. Thế nhưng theo thời gian, nền văn hóa này cũng dần mai một khi giới trẻ có quyền được lựa chọn người họ yêu. Tuy nhiên tại Thượng Hải, vẫn có một khu vực để các bậc cha mẹ tìm chồng hoặc cưới vợ cho con. Xuất hiện tại công viên nhân dân Thượng Hải, rất nhiều người mang thông tin cá nhân của con cháu như chiều cao cân nặng, thu nhập tài chính, vân vân, in ra các tờ giấy và để lên các cây dù hoặc bảng thông tin. Những ai quan tâm thì ghé lại tìm hiểu. Tuy nhiên chợ hôn nhân Thượng Hải không giống chợ cô dâu ở Bulgaria. Những thông tin được đem đi, mai mối, hầu như chưa được sự đồng ý của chính chủ. Chưa kể, khi các chàng trai đến đây tìm bạn gái, rất dễ bị các bậc phụ huynh hỏi những câu lắt léo, đòi hỏi nhu cầu cao từ đàn trai. Như nhà mặt phố, bố làm to chẳng hạn, nhưng mình thiết nghĩ sẽ chẳng có đại gia nào đến đây để tuyển vợ đâu các bạn. 9. Chợ côn trùng Campuchia. Bạn đã ăn côn trùng bao giờ chưa? Và nếu cho bạn 1 tỷ để ăn hết mầm con trùng này, thì bạn có dám không? Comment xuống dưới cho mọi người biết nha. Skunk là tên ngôi chợ côn trùng độc đáo nổi tiếng tại Campuchia, nơi cách thủ đô Phnom Penh chỉ khoảng 70 km. Bước vào chợ, bạn sẽ bật ngửa khi thấy vô số con vật như ca cuống, nhện, nhộng, sâu được chế biến và bày bán khắp khu chợ. Giá của chúng thường không quá đắt, chỉ vài chục ngàn là bạn đã có một phần côn trùng chế biến, dù đã được chế biến một cách công phu như bơ tỏi, chiên giòn, tẩm ướp các loại gia vị đặc biệt, cộng thêm mùi thơm lan tỏa khắp khu chợ, gây cồn cào cho tín đồ ẩm thực. Thế nhưng với những người sợ côn trùng thì dù nhện chiên, nhông xào có ngon đến mấy thì có lẽ họ cũng chẳng dám động vào. Khu chợ nào khiến bạn cảm thấy ấn tượng nhất? Chia sẻ cho mọi người biết nha. Like và đăng ký để đón xem nhiều video thú vị khác. Cảm ơn các bạn dành thời gian xem video.